chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng sắc xứ, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng thanh hương vị xúc pháp xứ, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng nhãn giới, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng nhĩ tĩ thể thân ý giới, chẳng, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng sắc giới, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng thanh hương vị xúc pháp giới, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp chấp thủ tướng nhãn thức giới, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng nhĩ tĩ thể thân ý thức giới, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng nhãn xúc, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng nhĩ tĩ thể thân ý xúc chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng địa giới cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng thủy hỏa phong không thức giới chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng vô minh cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng bố thí ba la mật đa cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh Lự, bát nhã ba la mật đa chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng Pháp không nội, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng Pháp không ngoại, Pháp không nội ngoại, Pháp không không, Pháp không lớn, Pháp không thắng nghĩa, Pháp không hữu vi, Pháp không vô vi, Pháp không rốt ráo Pháp không không biên giới, Pháp không tản mạn, Pháp không không đổi khác, Pháp không bản tánh, Pháp không tự tướng, Pháp không cộng tướng, Pháp không tất cả Pháp, Pháp không chẳng thể nắm bắt được, Pháp không không tánh, Pháp không tự tánh, Pháp không không tánh tự tánh, chẳng bao giờ và phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng chân như cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng pháp giới pháp tánh tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly sanh, pháp định, pháp trụ, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng thánh đế khổ, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng thánh đế tập diệt đạo, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng bốn tịnh lự, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng bốn vô lượng, bốn định vô sắc, chẳng bao giờ phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng tám giải thoát, cũng chẳng phát khởi tâm tương ưng sự chấp thủ tướng tám thắng xứ, chín định thứ đệ, mười biến xứ.